Vì không có tư chất tu vi cao nên ta không thể có chỗ đứng trong gia tộc của mình. Thậm chí còn không sánh được với vùng Cổ Nguyệt Mạt Bắc Quốc. Người như Nguyệt Chỉ Trình được hậu thuẫn bởi bậc trưởng bối, lại càng không thể so với gia tộc có tài sản và địa vị danh giá. Cậu và mợ chắc giờ đang bàn kế làm thế nào dạy tôi. Chuẩn bị xuất giá. Hạ Viễn công tử, là nô tỳ đây. Mưa đã kéo dài 3 ngày rồi. Nô tỳ mang đến cho công tử ít hẹ tươi. Công tử ăn một chút sẽ giải bớt mệt mỏi và chán nản. Quả là trời sắp nổi cơn giông. Vào đi. Nghe tiếng gọi của Thẩm Thúy ngoài cửa, Hạ Viễn khẽ nhíu mày. Thẩm Thúy là gia nhân của cậu mợ, vậy mà giờ lại chủ động đến lấy lòng. Dựa vào trực giác và kinh nghiệm 500 năm của mình, Hạ Viễn ngửi thấy mùi âm mưu trong chuyện này. Công tử, để nô tỳ hầu hạ người. Hạ Viễn công tử, nô tỳ luôn thầm thương công tử. Không màng xuất thân hay tài sản, nô tỳ chỉ muốn được ở bên cạnh công tử, dù chỉ là dựa vào công tử cũng được. Tối nay, nô tỳ nguyện trao thân cho công tử. Hôm nay, Thẩm Thúy trang điểm lộng lẫy, toát lên vẻ đẹp dịu dàng và tràn đầy sức sống. Hạ Viễn cảm nhận rõ ràng, nếu không có kiến thức từ kiếp trước kéo dài 500 năm, chắc chắn Hạ Viễn đã bị cám dỗ mà muốn khám phá thế giới của Thẩm Thúy. Kiếp trước, không lâu sau lễ khai thông, cậu mợ đã ngấm ngầm bớt khẩu phần của gia nhân, rồi cuối cùng đuổi tôi ra khỏi gia tộc. Sau khi mất quyền thừa kế di sản của cha mẹ, tôi mất 2 năm ròng rã để tu luyện đến đỉnh cao của nhất truyền cổ thi. Kiếp này, sai lầm đó nhất định không được lặp lại. Hóa ra cũng chỉ là một mưu đồ sắc dụ. Hạ Viễn công tử, người đang nói gì vậy? Công tử, người làm đau nô tỳ rồi. Theo quy tắc gia tộc, chỉ có trưởng tử 16 tuổi mới đủ quyền thừa kế gia sản. Hiện tại tôi mới vừa tròn 15 tuổi, việc tách ra tự lập không hợp với quy định tổ tiên. Cậu mợ đang nhắm vào di sản của cha mẹ tôi, muốn trước khi tôi tròn 16 tuổi tìm lý do để đuổi tôi ra khỏi gia đình, tước bỏ quyền thừa kế tài sản của tôi. Sao ngươi lại biết được mưu đồ của gia chủ? Tất nhiên là ta biết âm mưu của cậu ta, chỉ là chưa chắc rằng ngươi là người thực hiện. Nhưng giờ thì ta đã chắc chắn. Vậy là ngươi thừa nhận rồi, chính cậu mợ đã sai ngươi dùng mỹ nhân kế hãm hại ta. Ta Ngươi nghĩ ngươi là thứ gì mà dám dùng sắc để dụ ta? Dựa vào thứ này của ngươi, chỉ là 2 lạng thịt khô. Thẩm Thúy, ngươi nghĩ ta có thể giết ngươi không? Người trước mặt này chắc chắn dám giết ta. Tại sao ta lại dại dột mà chiêu vào con quỷ này? Thôi đi, để tình ngươi là tỷ nữ thân cận, đã ở bên ta nhiều năm nay, lần này ta tha mạng cho ngươi. Ngươi chẳng phải muốn thoát khỏi kiếp nô lệ để tìm em trai ta sao? Cậu ấy vừa khờ khạo lại ngây thơ. Đi. Dám bày mưu mỹ nhân kế để gài bẫy ta, nhưng tiếc thay ta đã có ký ức kiếp trước. Chỗ này không thể ở lâu. Người quân tử không đứng dưới tường nguy hiểm, huống hồ là ta. Ân tình của cậu mợ ta sẽ nhớ kỹ. Chủ quán, còn phòng trống không? Có, phòng thượng hạng trên tầng 2. Tầng 3 giá rẻ hơn mà vẫn sạch sẽ, gọn gàng. Tầng 1 là nhà ăn, khách quan có thể dùng bữa ở đây. Cho ta một phòng thượng hạng, ta sẽ ở tạm. Chuẩn bị cho ta một vò rượu ngon. Rượu ngon, khách quan, đây không phải là lời khoe khoang. Loại rượu thanh trúc thượng hạng này chỉ có duy nhất ở quán trọ chúng tôi tại Cổ Nguyệt Sơn Trại. Khách quan, ngửi thử hương rượu xem. Đây là quán trọ duy nhất tại Cổ Nguyệt Sơn Trại. Hạ Viễn quyết định tạm trú ở đây, bắt đầu luyện hóa ánh trăng. Quá trình luyện hóa bản mệnh cốc rất dài. Trong thời gian này, nếu tìm được cửu trùng sẽ tốt nhất, nếu không, đành tạm chấp nhận như vậy. Nguyên khí đã tiêu hao quá nửa, mà ánh trăng cốc chỉ mới luyện hóa được 1/2/10. Với tiến độ này, em rằng sẽ cần không ít thời gian hoàn toàn luyện hóa bản mệnh cốc. Đã 3 ngày 3 đêm mà vẫn chưa tìm ra. Bên lề hành trình của Hoa Từ hành giả. Khách quan, rượu thanh trúc thượng hạng ngài yêu cầu, tiểu nhân đã mang tới đây. Một vò rượu thanh trúc, 2 viên nguyên thạch. Mua rượu ngon để tìm cửu trùng, dù trong tay chỉ còn vài viên nguyên thạch. Nhưng Hạ Viễn nghĩ, nơi y phục của võ tráng cổ thi sĩ chắc chắn không thể không có nguyên thạch. Dù 7 ngày qua chưa thu hoạch được gì, nhưng ít nhất đã chứng minh rằng Hoa Từ hành giả không chết ở đó. Chỉ còn lại khu vực này chưa khám phá. Mang theo hy vọng cuối cùng, Hạ Viễn đổi hướng, tiếp tục dùng cách cũ. Hết lần này đến lần khác đổ rượu ra để dụ cửu trùng. Hạ Viễn hiểu rõ giới hạn của bản thân. Với kinh nghiệm sống 500 năm,
Đây là cơ hội cuối cùng. Nếu không thành, đã đến lúc từ bỏ. Vẫn không có động tĩnh. Thất bại thêm lần nữa. Cừu trùng. Cừu trùng có hình dạng giống như nhộng tằm, hơi mập mạp, trông rất đáng yêu. Dù chỉ là cổ trùng nhất chuyển, giá trị của nó lại cao hơn cả một số cổ trùng nhị chuyển. Dùng nó làm bản mệnh cốc còn tốt hơn nhiều so với nguyệt quang cốc của gia tộc. Hạ Viễn không dám tiến lại gần ngay lập tức. Y biết rằng nếu cửu trùng bay đi với tốc độ của hồ sư nhất chuyển, y không thể đuổi kịp. Nín thở, y lùi lại 200 bước. Hạ Viễn chờ đến khi cừu trùng uống say, thả lòng cảnh giác, khi đó mới có cơ hội bắt được nó. Có vẻ như nó đã uống đủ rồi. Đi theo nó, chắc chắn sẽ tìm ra nơi hoa tửu hành giả bỏ mạng.